Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình lại cùng nhau nấu ăn nha. Chúng ta sẽ làm món chả giò nha. Nghe thì quá quen thuộc, nhưng món Việt này nổi tiếng trên thế giới đó các bạn. Chả giò và phở là hai món được các bạn nước ngoài biết đến rất nhiều. Những cuốn chả vàng rượm, giòn tan, nhân thấm vị, vừa ngon, vừa dễ ăn và lại rất tiện khi dùng. Chỉ cần làm đúng vài lưu ý đơn giản trong video này, bạn sẽ làm được chả giò thơm ngon, giòn lâu mà không cần bận tâm đến bí quyết đặc biệt nào cả. Nào chúng ta cùng bắt đầu làm ngay thôi. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có để thực hiện món này. Đầu tiên mình sẽ rửa thịt với muối, với giấm thật là sạch để ráo nước. Có thể dùng khăn sạch thấm lại thật là khô. Rồi cắt thịt nhỏ ra. Bây giờ mình cho vào máy xay nhuyễn thịt ha. Máy này là máy nhồi bột. Mình lắp thêm dụng cụ xay thịt vào, xay rất tiện. Các bạn mua thịt xay sẵn cũng được ha. Nếu không thì các bạn có thể băm thịt nhuyễn. Tôm thì mình bóc vỏ, rửa sạch và cũng lau thật khô nước nha. Mình cho tôm vào máy xay luôn cho tiện nè. Bây giờ mình băm hành tỏi để ướp ha. Cắt hành tím và băm nhỏ ra. Tỏi mình cũng cắt nhỏ và băm tương tự như vậy luôn ha các bạn. Phần hành lá này mình sắc nhuyễn để lát nữa ướp cùng cho thơm ha. Nấm mèo này thì mình đã ngâm nở và rửa sạch. Mình sắc ra như vậy, không sắc nhỏ quá để khi ăn giòn hơn đó các bạn. Chỗ bún tàu này thì mình ngâm nước khoảng 3 phút. Không ngâm quá lâu nha, để khi trộn vào nhân á, bún tàu sẽ hút thêm nước để nở, giúp chả không bị quá ướt. Như vậy chả sẽ giòn hơn đó. Sau khi ngâm xong thì mình cắt khúc bún tàu ra khoảng 2 đến 3 cm. Tiếp theo bạn bắt chảo lên bếp và cho 2 muỗng canh dầu vào. Cho hành tím và tỏi băm vào phi lên cho thơm. Hành tím và tỏi được phi thơm như vậy, khi ướp sẽ giúp thịt thơm hơn rất nhiều đó các bạn. Đồng thời, hành tím và tỏi được làm chín sẽ bảo quản được lâu hơn và ít bị thay đổi mùi như khi ướp hành tím sống. Phi thơm hơi se mặt là được, không cần phi vàng nha các bạn. Mình bắt đầu ướp thịt luôn nè. Cho thịt vào tô lớn để dễ trộn ha. Cho vào 1 muỗng canh rưỡi bột nêm gà. Các bạn có thể thay thế bằng hạt nêm từ xương ống cũng được. 1 muỗng canh rưỡi đường. 1 muỗng cà phê muối. 1 muỗng cà phê tiêu. Và cho hết hành tỏi phi vào luôn. Phần hành lá sắc nhuyễn. Trộn thịt lên cho đều. Mình để đây cho thịt ngấm gia vị ha. Khoai môn này á, mình dùng dụng cụ bào sợi này để bào nó ra. Sợi ngắn khoảng 3 đến 4 cm là được. Các bạn có thể cắt sợi tùy thích nha. Cà rốt thì mình cũng bào tương tự như vậy luôn nha. Các bạn có thể thay thế bằng củ sắn nếu thích. Nhưng nhớ là vắt nước cho thật là khô, vì củ sắn rất nhiều nước. Bào xong hết rồi, mình trải ra tràn hoặc mâm, hong quạt cho rau củ khô một chút rồi mới trộn nhân nha. Hạn chế nước trong nhân giúp chả giò giòn lâu đó các bạn. Mình hong quạt khoảng 30 phút là được. Giờ thịt cũng đã thấm gia vị. Mình cho vào đây nè, khoai môn, cà rốt, rồi đến nấm mèo, bún tàu. Mình bao tay lại trộn lên cho nhân nó thật là đều nha. Như vậy phần nhân đã chuẩn bị xong hết rồi. Mình tiến hành cuốn chả luôn nha các bạn. Mình sử dụng bánh tráng loại này nè, có độ dẻo, rất là dễ cuốn.
Chả giò thì màu vàng đều và đẹp và giữ được độ giòn rất lâu. Rất thích hợp để làm chả cho các buổi tiệc và làm mâm cỗ Tết. Nếu ở Mỹ các bạn tìm mua loại này ở các chợ châu Á sẽ có. Còn ở Việt Nam thì bạn tìm mua ở các chợ hoặc siêu thị nha. Mình lấy ra khỏi tủ đá 30 phút trước khi cuốn chả nha. Và mình tháo ra từng bánh để sẵn để thao tác cho nhanh ha. Các bạn nhớ phủ khăn che lại để bánh không bị khô nha. Cho 1 muỗng cà phê bột mì vào chén. Thêm 2 muỗng canh nước, khuấy đều lên để làm chất kết dính. Lát nữa mình dán mí chả ha. Các bạn có thể sử dụng trứng dán cũng được ha. Mình cuốn theo chiều góc nhọn nha. Mình trải miếng bánh xuống và múc 1 muỗng nhân cho vào, can ra cho đều. Xếp góc lại và xếp gập 2 đầu cho đều nhau. Xong rồi cuộn lại. Dán mí cuối cùng cho chả không bị xúc ra. Và mình cứ tiếp tục cuộn chả ha. Khi quen tay rồi á, làm đều và nhanh lắm đó các bạn. Cuộn chả vừa phải, đừng cuốn to quá, mất thẩm mỹ và cũng giảm giòn nha các bạn. Mình làm xong rồi nè. Mình sẽ cho vào ngăn mát tủ lạnh để chả được ráo. Chiên sẽ giòn hơn nha. Nếu gấp thì các bạn để ít nhất là 30 phút hoặc từ 3 đến 6 tiếng, tùy theo các bạn ha. Không để chả chồng lên nhau quá dày và không được bọc ráp nha, để bề mặt các cuộn chả dễ khô hen. Công đoạn cuối là chiên chả và thưởng thức thôi. Cho dầu vào chảo nhiều một chút để đủ ngập chả nha các bạn. Chờ cho dầu nóng khoảng 150 độ C. Hoặc thử đầu đũa thấy sôi mạnh xung quanh đũa là được. Từ từ cho chả vào chiên. Lúc này để mức lửa vừa. Khi săn mặt dưới trở qua mặt còn lại. Nhớ xoay trở đều trong quá trình chiên. Khi thấy chả vàng đều á, mình tăng lửa lên trên mức trung bình một chút cho dầu sôi mạnh hơn để chả không ngậm dầu và nhanh tay gấp chả ra. Nhớ lót giấy thấm dầu để hút bớt lượng dầu trong chả ha. Nếu chiên với số lượng nhiều á, các bạn có thể dùng chảo to, lượng chả cho vô từng mẻ cùng thời gian và trộn đều trong quá trình chiên. Dùng vợt vớt cho nhanh ha. Với lượng thịt và rau củ trong công thức của mình cuốn được 50 cuốn. Sau khi chiên xong, mình để nguội một chút cho chả giòn hơn nha. Các bạn vớt chả ra xong hết. Sau đó dựng đứng chả lên, đừng xếp chồng lên nhau trong lúc cho nguội. Như vậy hơi nóng kèm theo hơi nước bốc ra sẽ bị hấp hơi lại, làm các cuộn chả bị mềm đó. Nếu làm số lượng nhiều, các bạn có thể bảo quản lâu, ăn dần rất tiện mà chất lượng vẫn giữ nguyên. Sau khi đã để chả vào ngăn mát cho khô bề mặt, các bạn lấy chả ra. Sau đó xếp vào hộp đựng, đậy kín nắp và cho vào tủ đông. Với cách làm này thì khi giữ đông chả không bị dính vào nhau, không cần phải áo bột hay là dầu gì cả. Khi cần dùng, các bạn chỉ cần lấy ra trước 30 phút hoặc quay trong lò vi sóng khoảng 1 phút trước khi chiên là được. Bây giờ chúng ta cùng xem thành phẩm và thử nha. Chả giòn rụm luôn, thơm và ngọt từ rau củ, vị vừa ăn mà có thể dùng không cũng ngon. Làm cách này chả giòn rất lâu nha. Chỉ cần bạn chú ý vài điểm lúc làm như trong video này thì chắc chắn bạn sẽ có ngay mẻ chả giò ngon giòn rồi. Chấm thêm chút nước mắm chua ngọt càng thêm hấp dẫn. Chả giò có thể ăn kèm với xà lách, dưa leo, rau sống đủ loại thì ngon quên thôi luôn các bạn ơi.
Chúc các bạn làm và thưởng thức chả giò thật ngon nhé. Nhớ like và đăng ký để xem những video mới nhất. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau nha.